Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục mẹo vặt về sức khỏe trên website mạng y tế.vn. 10 thói quen xấu cần bỏ khi bước vào tuổi 40. Tuổi 40 sẽ có nhiều điều bất ngờ và khỏe khoắn hơn bao giờ hết nếu bạn từ bỏ 10 thói quen xấu này. 1. Không rèn luyện cơ thể. Cơ bắp đóng một vai trò quan trọng trong việc trao đổi chất cơ bản. Vì vậy, khi mất khối cơ do không tập luyện, quá trình trao đổi chất sẽ chậm lại. Con người càng già đi thì quá trình này càng chậm lại. Do vậy, bạn nên có kế hoạch tập luyện 2 lần một tuần, với các động tác cơ bản hay tập bài tập cardio. Từ viết tắt của cardiovascular, là bài tập tăng nhịp tim, giúp tăng cường trao đổi chất, và tăng khả năng đốt cháy mỡ thường ngay cả khi đã dừng tập luyện. Nhưng hãy chắc chắn rằng, bạn đang tập luyện và kiểm soát trọng lượng cùng những bài tập ngoài trời khác. 2. Ăn nhiều đường. Hãy suy nghĩ 2 lần trước khi ăn chiếc bánh kem, hoặc uống tách trà ngọt, vì ăn quá nhiều đường có thể gây rối loạn khả năng xử lý của cơ thể với loại chất này, gây tình trạng kháng insulin, dẫn đến bệnh tiểu đường type 2. Vì bệnh đái tháo đường type 2 xảy ra phổ biến nhất ở người trên 40 tuổi, nên bắt đầu giảm các đồ ăn nhẹ có đường. Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ khuyên bạn nên giữ lượng đường dưới 25 gram mỗi ngày. 3. Không chụp X quang vú. Khi bạn ở độ tuổi 30, nguy cơ bị ung thư vú là một trong 228 trường hợp. Nhưng khi bạn 40 tuổi, tỷ lệ này tăng lên 1 trong 69. Do đó, bác sĩ sẽ khuyên bạn nên bắt đầu chụp X quang vú ở tuổi 40. Và tiếp tục thực hiện hàng năm hoặc 2 lần một năm tùy thuộc vào các yếu tố nguy cơ của cá nhân. 4. Luôn ở trong tâm trạng chán nản. Trầm cảm phổ biến ở phụ nữ hơn nam giới. Và một khi bạn đã 40 tuổi, bạn cũng thuộc nhóm tuổi có nhiều khả năng mắc bệnh này. Nhưng theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Mỹ CDC, chỉ có khoảng 35% số người thực sự tìm kiếm sự giúp đỡ cho các triệu chứng của họ. Nếu bạn đang đối mặt với nỗi buồn, khó chịu, cảm giác tội lỗi, hoặc mất quan tâm đến những thứ mà bạn thường thích, và các triệu chứng của bạn liên tục trong hơn 2 tuần, thì có thể đó không chỉ là một tâm trạng xấu. Bạn nên nói chuyện với bác sĩ nếu bạn cần điều trị. 5. Làm việc khuya. Khi bạn làm việc say sưa vào ban ngày và cả khi ở nhà, bạn có thể gặp khó khăn khi ngủ. Theo CDC, cứ 3 người Mỹ thì có 1 người thiếu ngủ. Và giấc ngủ ngon sẽ trở nên khó khăn hơn khi bạn 40 tuổi. Nguyên nhân là do sự thay đổi nhịp sinh học, sự giảm melatonin tự nhiên, và các tác dụng phụ của hormone của lão hóa có thể can thiệp vào giấc ngủ ngon. Do vậy, bạn cần giữ thời gian biểu phù hợp, hạn chế thời gian trên màn hình trước khi đi ngủ và dành tối thiểu 7 giờ mỗi ngày để ngủ. 6. Không dùng kem chống nắng. Muốn có làn da cháy nắng nên được giữ lại trong quá khứ khi bạn bước vào tuổi 40. Lý do là bởi khi bạn già đi, điều quan trọng hơn thời trang hay làm đẹp là bảo vệ da khỏi bị hư hỏng. Bác sĩ Robin Evans, thuộc khoa da liễu miền Nam nước Mỹ cho biết, phụ nữ trên 40 tuổi nên sử dụng kem giữ ẩm với kem chống nắng vào mỗi buổi sáng. Và nếu bạn chưa bao giờ khám sức khỏe ban đầu, hãy hẹn gặp bác sĩ da liễu để kiểm tra da mỗi tháng một lần. Với bất kỳ nốt nào thay đổi về hình dạng, kích thước hoặc màu sắc xuất hiện trên da. 7. Không khám mắt. Nếu bạn vẫn có thị lực hoàn hảo, hoặc bạn đã kê toa không thay đổi trong vài năm qua, bạn có thể không thấy bất cứ lý do nào để vội vàng đến bác sĩ mắt. Nhưng sau khi bạn chuyển sang 40 tuổi, bạn sẽ gặp nhiều vấn đề về mắt hơn, ví dụ như tăng nhãn áp. Elizabeth Yells, bác sĩ nhãn khoa tại Norfolk, bang Mỹ cho biết, phụ nữ nên bắt đầu khám mắt một lần khi họ 40 tuổi. Bởi vì những dấu hiệu sớm của các vấn đề về mắt và tình trạng mắt có thể bắt đầu ở tuổi này và nguy cơ tăng lên sau mỗi thập kỷ. 8. Không chăm sóc răng miệng thường xuyên. Hầu hết chúng ta thỉnh thoảng ngủ gật mà không đánh răng. Nhưng khi bạn già đi, việc chăm sóc răng lại có thể ngăn ngừa một số vấn đề sức khỏe nghiêm trọng. Gary Glassman, bác sĩ nha khoa và nha sĩ tại Toronto, Canada cho biết, sức khỏe răng miệng của bạn liên quan trực tiếp đến sức khỏe tổng thể.
Một sức khỏe răng miệng tốt sẽ giúp loại bỏ được bệnh ở nướu răng, bệnh tim và đái tháo đường. 9. Không nhận đủ vitamin cần thiết. Bác sĩ Alexei Melnick tại New York Presbyterian, Mỹ cho biết, vào thời kỳ mãn kinh, giảm estrogen sẽ làm giảm mật độ xương nhanh chóng, nên việc duy trì mật độ xương đầy đủ trước khi mãn kinh là rất quan trọng để phòng ngừa loãng xương. Nói cách khác, bây giờ là thời điểm hoàn hảo để đảm bảo rằng bạn đang có đủ canxi và vitamin D, hoặc thông qua chế độ ăn uống hoặc chất bổ sung của bạn, để hỗ trợ sức khỏe xương khi bạn bước sang tuổi 40. 10. Quan tâm nhiều đến người khác hơn bản thân. Trong những năm tuổi 20 và 30, khi bạn đang xây dựng sự nghiệp hoặc bắt đầu một gia đình, hoặc cả hai, bạn sẽ dễ dàng quên đi việc chăm sóc sức khỏe của mình. Nhưng khi 40 tuổi, bạn nên chăm sóc bản thân nhiều như chăm sóc người khác. Bác sĩ Ann Davis tại Trung tâm Y tế Đại học Presbyterian, New York, Mỹ nói, hãy bắt đầu một cách suy nghĩ mới và nghĩ về bản thân là một ưu tiên. Lập kế hoạch kiểm tra hàng năm với bác sĩ chăm sóc chính của bạn. Tìm thời gian để tập thể dục. Kiểm tra sức khỏe thường xuyên để giúp bạn giữ được sức khỏe trong nhiều thập niên tới. Lê Thu Lương, theo Prevention. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.